Về cái kỷ niệm mà đáng nhớ nhất mà của mình với Artemis thì mình nghĩ đến là cái đêm mà Artemis tâm sự với mình về việc là Artemis muốn chuyển sang thi đấu đường kênh trong giai đoạn đó. Nhưng mà mình hỏi Artemis rằng là em muốn làm cái gì, em muốn sau này người ta biết đến em là vị trí nào, thì Artemis kêu mình là em ấy muốn người ta biết đến mình là một xạ thủ giỏi của Việt Nam. Thì mình không cho Artemis làm việc đó. Lúc mà mình mới thi đấu thì mình đa số là đi AD và mid. Lúc mình 14-15 tuổi thì mình được một team ở Bình Dương mời mình, nhưng mà lúc đó là team đó đang thiếu xạ thủ nên là mình quyết định đi xạ thủ luôn. Về việc mà mình trở thành game thủ thì gia đình mình cũng rất là ủng hộ chứ không có gì cấm cản hết. Nói chung là ba mẹ mình ủng hộ con đường của mình. Quay vào tấn công Barcelona chín cơ 10 Kane và làm trúng đích một kill rất đã có đi chắc qua hốt gió thanh tay đã có. Đây là Wada kill, là Beta kill, Beta kill. Welcome, ladies and gentlemen, to the Singapore Indoor Stadium, home of the Hyperplay. Để đấu Hyperplay đó thì tụi mình chỉ muốn đánh một team thôi, nhưng mà sau đó thì anh chủ đội thấy là nhiều thành viên dư quá nên là anh quyết định lập thêm một team nữa để đánh. Nhưng mà không ngờ là team của anh mất bị loại và tụi mình được đi. Chuyến đi du đấu đó thì mình cảm giác như là kiểu là đi chơi nhiều hơn là đi đánh giải, vì nó là một cái lễ hội âm nhạc á, nên là tụi mình vừa đánh vừa đi chơi thôi. Nói chung là cũng không đặt nặng vấn đề cho lắm. Thời điểm 2018 thì khi mà mình gia nhập Sky Gaming Đắk Lắk thì cũng khá là trơn tru, vì mình được anh chủ và anh Mết giúp đỡ rất là nhiều. Mình biết đến Artemis vì bằng việc là mình ấn tượng với lại một cái anh bạn mình không biết là ai cả trong đấu xếp hạng. Và sau đó thì thành viên trong đội của mình có gợi ý của mình khi mà mình cần tuyển thêm một xạ thủ cho đội, là bạn này là một bạn rất là tốt và cũng có từng làm việc chung với em. Thì khi đó mình mang Artemis về thì cái ấn tượng đầu tiên của mình về Artemis đó đúng là dí dỏm và luôn gây tiếng cười cho những người xung quanh. Khi mà chuyển qua nhà đầu tư mới là từ HD qua Flash thì tụi mình gặp rất là nhiều chuyện không hay trong team. Thế nên là mình quyết định chuyển qua Cybergate để có một môi trường mới tốt hơn, để mình được cọ xát nhiều hơn. Sau khi mà nhiều mùa chinh chiến cùng Cybergate mà được chức vô địch thì mình thấy cũng vui, nhưng mà không vui bằng khi mà mình được đánh offline mà có khán giả. Cerberus họ không còn thấy bất kỳ một vật cản nào nữa, kia ra bất lực trong việc ngăn cản và chính thức Cerberus là nhà vua mới của VCS. Với những chính sách của Cybergate là họ muốn làm lại những tài năng trẻ hơn để họ nuôi á. Vấn đề gì đó thì mình không biết, nhưng mà họ không muốn là đồng hành với những người cũ nữa, nên là mình quyết định gia nhập Team Well để có một cái môi trường mới tốt hơn. Khi mà mình quyết định gia nhập Team Well thì mình thấy đây là đội tuyển có hướng đi rất là ok. Với lại là mình cũng đã từng làm việc với anh Yuna nên là mình muốn đồng hành cùng ảnh. Thì mình biết đến tuyển thủ Artemis là thông qua cái đội tuyển là Sky Đắk Lắk Gaming. Đó thì hồi đó là Artemis gọi là vị trí cạnh tranh xạ thủ với Slater. Thì thậm chí có những trận mà Artemis không có thi đấu được vai trò xạ thủ á, thì anh ta có thể đi lên vị trí đường trên để anh ta đánh bằng những con bài giống như là dắt hay gì á, thì anh ta đánh rất là có nét á. Kiểu một tuyển thủ mà anh thấy là nếu mà họ đi được khoảng 2 đến 3 vị trí á, trong một cái trận đấu thì cái tuyển thủ nó phải nói là có tài, và cũng như là sẽ hiểu được đồng đội mình cần những gì. Thì ở trong team thì tính cách của Artemis thì rất là hòa đồng, cũng như là nhã nhặn và lúc nào cũng không bỏ cuộc hết á. Tức là có những trận mà lúc mà thi đấu hoặc là training á là team đã rơi vào thế khó, thì lúc nào Artemis cũng sẽ nói những cái lời tích cực, cũng như ê game này Hưng bắn được là chơi được nha anh em, chưa thua đâu. Mình thấy Artemis là một người rất là vui tính. Có một phần em nghĩ là do cái tính cách đó nên em cảm giác là rất là thân thiện với Artemis và cũng dễ làm quen. Có một điểm mà mình không thích ở Artemis là ăn lính của em hơi nhiều.
Trong team thì mình hay nói chuyện với lại Glory là nhiều nhất. Còn ai thì mình cũng kiểu chơi với nhau hết. Tại vì tính tình của Glory thì hay đùa cợt á, thì mình thích những người vui tính thôi. Còn những bạn khác thì họ trầm tính hơn, nên là mình không có nói chuyện nhiều bằng Glory. Lối chơi của Artemis nó phù hợp nhưng lại không phù hợp đối với một xạ thủ. Đó chính là Artemis hy sinh quá nhiều thứ dành cho những người đồng đội của mình ở trong những giai đoạn mà đồng đội gặp khó khăn. Nó ngược lại với việc xạ thủ cần làm, đó chính là xạ thủ anh ta phải thu thập về những cái tài nguyên cần thiết và thậm chí là có một chút mà mọi người hay gọi là ích kỷ để có thể gây được lượng sát thương đủ lớn trong giao tranh. Nhưng mà Artemis lại làm hơi khác một chút xíu so với việc đó. Em ấy luôn chấp nhận hy sinh những cái đợt lính hay là di chuyển hỗ trợ những người đồng đội của mình. Và một phần nữa là Artemis bản thân của em ấy có một cái khả năng để có thể kêu gọi những người đồng đội di chuyển về những cái mục tiêu hay là giao tranh. Thì mình nghĩ là đối với một xạ thủ thì mà phải dành thời gian hay là đầu óc của mình để làm việc đó khá là nhiều thì nó lại là một cái thiệt thòi. Nhưng mà dẫu sao đi chăng nữa thì những cái đó cũng là những cái mà đã khiến cho Artemis đóng góp cho những đội tuyển mà anh ta từng đi qua rất là nhiều trong suốt khoảng thời gian mà bắt đầu thi đấu cho đến bây giờ. Chắc chắn là nhiều người sẽ so sánh Slater với Artemis từ xưa đến nay khi mà hai bạn này xuất hiện ở giải đấu VSET của chúng ta. Và mình nghĩ là quá trình mà hai bạn ở chung đội tuyển nó là một quá trình mà hai bạn đã cạnh tranh cái vị trí một cách rất là công bằng và hai bạn đã tạo cho nhau động lực để có thể không bị người kia bắt kịp so với mình. Và việc đó vô tình khiến cho hai bạn càng ngày càng cố gắng nhiều hơn nữa so với lại mặt bằng chung của giải đấu. Cho mình nghĩ là quá trình mà hai bạn này chung đội tuyển với nhau nó đã giúp đỡ cho từng cá nhân phát triển theo mỗi một cái hướng riêng của bản thân mình rất là nhiều. Và mình tin là trong tương lai việc này nó vẫn sẽ như vậy. Sau 10 trận đánh 2 ngày liên tiếp thì tụi mình khá là mệt mỏi, nhưng mà khi mà nhà chính của team Sét Gạch mà nổ thì tụi mình rất là vui luôn. Vì tụi mình thấy tụi mình xứng đáng. Mình thấy phong độ của mình thì cũng chưa được tối đa cho lắm. Khi mà được tham gia Asian Games và chung kết thế giới thì mình cảm thấy may mắn nhiều hơn. Vì đây là lần đầu tiên mình và Team Well đi chung kết thế giới. Mình cũng có một số cảm xúc gọi là hồi hộp và không một chút sợ hãi. Nhưng mà kỳ này là kỳ rất là quan trọng và ảnh hưởng tới việc reset sau này. Thì mình cùng team sẽ cố gắng hết mức có thể và đạt được kết quả như mong đợi. Với trình độ của Artemis thì mình tự tin là anh ta và Team Well sẽ đạt được kết quả tốt ở kỳ chung kết thế giới lần này. Anh tin là cũng như Slater thì Artemis em cũng muốn là bản thân mình sẽ thể hiện thật tốt ở giải đấu quốc tế. Nhưng mà hãy nhớ là đây là một giải đấu lần đầu mà em có mặt, cho nên việc mà chúng ta cố gắng thi đấu thật tốt để giành kết quả đó là điều bắt buộc. Nhưng nếu như lỡ mà chúng ta có thất bại thì cũng đừng có cảm thấy là tồi tệ quá hay là cảm thấy một cái gì đó nó buồn phiền. Bởi vì lần đầu chúng ta tham gia mà, thất bại là điều có thể chấp nhận được. Quan trọng hơn là nếu kết quả tốt thì vẫn phải luôn cố gắng để hướng về phía trước. Nhưng nếu có thất bại thì vẫn phải đứng dậy và tiếp tục cố gắng ở trong những giải đấu sắp tới. Khi mà Team Well lần đầu tiên được đi chung kết thế giới thì gặp những đối thủ mạnh như là những đội bên châu Âu hay là Trung Hàn thì tụi mình tuy là hơi thiếu kinh nghiệm nhưng mà tụi mình tự tin là sẽ làm được một cái gì đó. Và mình là Artemis, hiện đang đảm nhiệm vai trò xạ thủ của Team Well.